Kính thưa toàn thể đại chúng, tối hôm nay là ngày 12 tháng 4 năm 2022 và chúng ta ở trong cái ngày thứ hai của khóa thành lập Hưng Tâm. Và mình có cái buổi trả lời câu hỏi đầu tiên trong cái khóa học này. Donc ce soir, c'est fait partie de la deuxième journée de notre retraite de purification. Et nous allons passer donc à la partie questions-réponses. J'ajouterai que prenez des notes parce qu'il y a des questions qui se ressemblent. Nous n'avions pas le temps de les regrouper en fait. Et il n'y a jamais redondance, hein, ça peut toujours nous concerner. Donc prenez les notes. Il y a une première question sur la sclérose en plaques. En fait, il y a deux personnes qui ont posé la question. Ma fille a une sclérose en plaques, elle est suivie par un neurologue, mais elle ne souhaite pas prendre de traitement chimique. Que proposez-vous? Et l'autre question, c'est comment ne pas souffrir quand on a une sclérose en plaques. Il y a cái bệnh là multiple sclerosis. Bây giờ người ta hỏi có làm sao để cho đỡ đau là một, chứ có thể nào mà không có chữa bệnh bằng chất hóa học không? Cái này thì chiều nay mình đã được nhắc rất là rõ. Tức là chúng ta thấy rằng khi mà trong cơ thể của mình nó bị bế tắc, thấy không? Thì nó cứ rớt xuống dần, nó tù động, nó bế tắc lại dần, thành ra nó sẽ sinh ra cái tù động, nó sẽ sinh ra cái đau nhức. Và cái này nó không phải chỉ ở bên trong những cái phần thô, mà kể cả cái phần rất là mịn, kể cả cái phần rất là mịn, tức là những cái sợi dây thần kinh nó cũng đã bị bế tắc. Đó, những cái sợi dây thần kinh dọc theo các cái sợi cơ, dọc theo các cái xương khớp cơ bắp của chúng ta, nó đều bị tù động, nó bị chèn ép hết. Thành ra chúng ta nhớ là khi mà cái sự di chuyển nó thông thoáng thì nó sẽ không có cái phản lực trở lại. Và nếu mà khi nó bị cản trở thì cái phản lực trở lại, tức là cái bế tắc nhiều bao nhiêu, cái cản trở nhiều bao nhiêu thì cái phản lực lại ngược lại nhiều bấy nhiêu, tức là chúng ta càng bị đau nhiều bấy nhiêu. Thì đó là lý do tại sao cái phương pháp của chúng ta là làm cho nó thông, nó thông từ bên trong, tức là chúng ta sử dụng những cái rau củ tự nhiên để làm sao cho khai thông hết tất cả những cái hệ thống đường ống. Và bên ngoài thì chúng ta vận động tập luyện để cho từng cái cơ bắp nó trượt, nó nở ra. Và cái điểm thứ ba là chúng ta đi lên cái tầng cao hơn một tí xíu nữa, tức là chúng ta thấy cái phần thần kinh, cái phần nhận thức của mình cũng tập buông xả nó ra, không dính mắc, không lo sợ, không căng thẳng. Thì đó là từng bước một. Chúng ta thấy là cả phần thân vật lý, tập luyện, vận động, thư giãn, cả phần thân sinh lý là mình sử dụng các cái thức uống, rồi cái phần thân tâm lý là mình ngồi bình yên, mình nằm thư giãn. Thì do đó là cái cách mà chúng ta thực tập. Alors, la sclérose en plaques atteint les nerfs. Les nerfs parcourent tout le corps. Donc, en fait, il faut vraiment agir sur le corps en entier. Et donc, il y a ce que nous avons appris ici, c'est la façon de soigner par la nourriture. Donc ça, vous le savez, puisque vous le pratiquez ici. Et la seconde façon, c'est d'agir sur son esprit, c'est-à-dire qu'il faut vraiment ouvrir son esprit, il faut méditer pour ne pas avoir de stress. Et c'est le stress qui cause les blocages. Donc l'important dans cette maladie, c'est de débloquer
Voilà. Alors on débloque à différents niveaux. Donc vous voyez sur le schéma, il y a le niveau physique, il y a le niveau, donc le corps physiologique, c'est donc dans la circulation des influx nerveux dans le corps. Et il y a aussi le côté psychologique. Donc là, c'est lutter contre le stress, c'est donc la méditation, ce que nous faisons ici aussi, le Qigong et tout ça. Donc, et ensuite, tout en haut, vous avez la façon spirituelle. Et là, le maître n'en a pas encore parlé. Và nếu chúng ta bị những cái bệnh mà tương đối là toàn thân và lâu dài mãn tính như vậy, thì đòi hỏi chúng ta phải thực tập liên tục ít nhất 3 tuần lễ là 21 ngày. Bởi vì chúng ta biết rằng tất cả những cái vỏ bọc ở bên ngoài những sợi dây thần kinh này á, thì sau 21 ngày liên tục thì nó sẽ thay đổi. Nó sẽ thay đổi hết tất cả những cái vỏ bọc này. Thì như vậy tất cả những cái cũ nó sẽ được thay đổi hết và nó sẽ làm cái mới lại, thì nó mới set up lại một cái hệ thống mới cho mình. Đó, thì đó là cái lý do tại sao những cái bệnh này thì mình phải thực tập nghiêm chỉnh ít nhất là 3 đến 5 tuần. Dans le corps, il y a un cycle naturel qui s'étend sur 21 jours. Donc, si vous commencez à faire ce que je viens de dire, c'est-à-dire tout le processus représenté sur le schéma précédent, il faut avoir l'endurance, il faut vraiment pratiquer tous les jours pendant au moins 21 jours. Và thậm chí nếu chúng ta làm mà không có gọi là triệt để 100%, hay là cái tình trạng bệnh lý của mình lâu quá, thì mình phải làm 7 tuần lễ. Thì chúng ta sẽ học cái chu kỳ số 7 này sau khi mình hoàn thành cái chu kỳ số 3. Và chúng ta nhớ là cái chu kỳ số 3 nó là cái chu kỳ căn bản mà mình đã học chiều hôm qua rồi, phải không? Bởi vì nó xuất phát từ cái sóng năng lượng. Nhưng mà cũng từ cái sóng năng lượng này nó mới biến ra cái quang phổ. Và cái quang phổ này thì nó có rất là nhiều cái bước sóng khác nhau, nhưng cho con người nó chỉ có 7 cái màu sắc thôi. Thì tương tự như vậy chúng ta thấy âm thanh mình cũng chỉ có 7 cái nốt. Đó. Thì như vậy đó là lý do tại sao cho cái con người của mình phải đi theo cái chu kỳ số 7. Thì như vậy đối với những người mà là muốn cho nó nghiêm chỉnh thì chúng ta sẽ có phải đi đến 7 tuần lễ liên tục. Nous avons appris déjà qu'il y a un cycle de 3 jours et depuis hier nous avons parlé des 3 jours, mais dans les prochains jours je vais vous parler d'un autre cycle qui est un cycle de 7 jours. Et ce cycle-là, il se retrouve dans la nature, par exemple, sur le spectre, et sur le spectre visible, le spectre de la lumière. Et donc, 21, c'est 3 facettes. Voilà. Et donc, la purification que nous devons faire, elle doit s'étendre sur 21 jours. 21 jours de purification de haut en bas, c'est-à-dire sur les niveaux que vous avez vus sur le schéma. En fait, donc 21 jours, c'est la théorie, le principe numéro 3. Donc c'est 3 fois 7 jours, mais pour les cas assez profonds et graves, il faut y aller même jusqu'à 7 cycles de 7 jours, c'est-à-dire se purifier le corps pendant 49 jours. Và theo cái kết quả của những học viên mà bị những cái bệnh ung bướu, ung thư, những cái bệnh rất là nặng và đã bị di căn, là đã bị bệnh viện nó trả về rồi á, thì chúng tôi thấy là căn bản ít nhất là 3 tuần cho tới 6 tuần. Tại vì khi mà quý vị có cái thời gian, những người nghe tiếng Việt thì chúng ta vào trong đây chúng ta thấy, tức là có những người sau khi 3 tuần đấy có sự chuyển hóa rồi, người ta mới có cái động cơ để ta đi tiếp 5 tuần đến 7 tuần. Nhưng mà có người thì tới cái tuần thứ 5, có người tới tuần thứ 6 là nó đã chuyển hóa được rồi, chứ nó không cần phải đi đến cái tuần thứ 7. Tuy nhiên vẫn có một số ít những người bị nặng hay là không làm nghiêm chỉnh thì mình cần phải làm 7 tuần. Disons que pour toutes les maladies graves en général, nous suivons ce cycle de 7 semaines.
Mais bien entendu, il se peut que le commencement, si on veut dire, de la guérison puisse avoir lieu avant les 7 semaines. Mais il faut viser au moins 7 semaines. Et c'est un principe général qui s'applique à beaucoup de maladies graves et non pas seulement à la sclérose en plaques. Alors, il y a une autre question. Comment traiter les calculs rénaux? Peut-on les traiter par les plantes? Calculs rénaux, cái bệnh sạn thận thì chúng ta biết rằng tùy theo cái cách trị của mình là mình trị cái ngọn hay cái gốc. Sạn thận là do cái sự kết tủa của những cái muối khoáng, những cái muối khoáng trong thận. Thì nếu chúng ta trị bằng cái gốc thì chúng ta chỉ cần lấy cái dây khổ qua, dây khổ qua dây mớt đắng, tức là mình lấy một cái nắm tay của mình, nó như một cái chén, cắt nhỏ nó ra, xong rồi cho vào 2 lít nước, mình nấu sôi, xong mình để chừng 10-15 phút cho nó liu riu nó ra, rồi mình uống như là uống nước lọc chừng 3 đến 5 ngày là nó sẽ tan ra hết. Nhưng mà tùy theo cái trường hợp là cái sỏi này nó to hay nó nhỏ, và người nam hay người nữ. Nếu là người nữ thì nó sẽ đỡ hơn, là tại vì cái đường tiểu nó ngắn, thành ra khi nó vỡ ra mà nó không có mịn quá thì mình đi tiểu nó có thể hơi đau một tí xíu thôi, và cái sỏi nó không quá lớn. Còn đối với những người mà bị cái kích thước sỏi lớn và là nam thì chúng ta cẩn thận hơn, tức là chúng ta uống loãng hơn một tí xíu, và khi nào mình thấy đau thì mình phải nằm xuống, chứ mình không có ở trên cái đứng, tại vì cái đường tiểu của nam nó dài hơn thì nó có thể là gây tổn thương nếu như cái sỏi nó vỡ ra quá lớn. Alors, pour les calculs rénaux, on utilise une plante, concombre amer. C'est la plante concombre amer et que nous devons l'utiliser pendant 3 à 5 jours. Et pour les femmes, la maladie est moins grave parce que l'urétère est moins long. Chez les hommes, ce conduit est plus long, donc il est plus fragile. Et donc les hommes, quand ils sont atteints de cette maladie, il faut qu'ils s'allongent plus, qu'ils ne restent pas trop en position debout, parce que si le calcul descend et qu'il fait son trajet, il peut faire éclater l'urétère. Alors que chez les femmes, comme le trajet est plus court, le danger est moindre. Nhưng mà nhớ là dùng cái dây, tức là cái thân của nó nha. Cái dây á, chứ phải dùng cái trái. Còn trong trường hợp nếu dùng cái trái thì chúng ta phải dùng những cái loại trái khổ qua rừng nè, tức là những cái trái mà nó căn bản nguyên gốc, chứ không phải những cái loại mà chúng ta lai đó rồi. Và cái điểm thứ ba nữa là chúng ta phải chờ cho nó thịt già để cái hạt nó đỏ. Cái hạt nó đỏ rồi thì lúc đó chúng ta xay sinh tố hết, chúng ta uống cũng được. Nhưng mà sử dụng cái dây. Alors en fait, on n'utilise pas le fruit lui-même, mais on utilise la tige. Et il faut de préférence le concombre sauvage. Mais le problème, c'est que c'est pas évident de trouver le concombre sauvage. Thì cái cách thứ hai nó chậm hơn một tí xíu. Cái cách thứ hai nó chậm hơn một tí xíu là những ai mà có những cái máy nước của Nhật đó, để nó tạo ra cái độ kiềm, tức là độ kiềm từ 8.5 cho tới 9.5, tức là pH của nước từ 8.5 đến 9.5, thì chúng ta uống cái nước đó thay nước lọc thì nó cũng sẽ giúp để tan hết những cái sỏi ở trong thận ra. Alors, il faudrait pouvoir utiliser un appareil spécial, c'est la fontaine ganguienne des Japonais, pour obtenir une eau à pH 8,5 ou à 9. Nhưng mà để trị cái gốc, để trị tận gốc đó, thì chúng ta phải lắng nghe cơ thể mình, bởi vì nó có rất là nhiều cái nguyên nhân. Nó có rất là nhiều cái nguyên nhân. Cái nguyên nhân thứ nhất
là do chúng ta bị stress. Do chúng ta bị stress thì khi chúng ta bị stress thì nó sẽ đổi cái pH máu của mình thành ra axit. Và như vậy thì khi cái máu của mình bị axit thì nó sẽ kết tủa hết tất cả những cái muối khoáng, dù nó là muối khoáng tự nhiên, nó dù là muối khoáng hữu cơ trong thức ăn của mình. Chẳng hạn như trong rau xanh của mình cũng có rất nhiều muối khoáng, trong đậu, thậm chí trong thịt cá nó đều có những cái muối calcium, magie, vân vân, thì những cái thứ đó rất cần thiết. Nhưng mà bởi vì khi cái máu của mình nó bị axit thì nó sẽ biến những cái đó thành ra vô cơ và nó kết tủa lại trong thận. Alors, l'une des causes principales de cette maladie, c'est le stress, parce que le stress provoque une acidification du sang et les sels, comme les sels de calcium, de sodium, tout ça, se déposent beaucoup plus facilement dans le rein quand notre sang est acide. Cái nguyên nhân thứ hai cũng khá phổ thông, tức là do chế độ ăn uống của chúng ta. Tất cả những thứ thức ăn, thức uống nào mà chúng ta có cái môi trường axit, chẳng hạn như thịt đỏ, hay là chúng ta uống nước ngọt, nước có ga, vân vân, thì tất cả những cái thứ đó đều là cái môi trường axit. Chẳng hạn như chúng ta uống Coca-Cola, Pepsi, những nước có ga, tất cả những cái đó đều là axit hết, thành ra nó sẽ dễ dàng kết tủa lại hết những cái muối khoáng của mình. Alors, à part le stress, disons que la seconde cause, c'est une mauvaise alimentation, en particulier si l'on mange trop de viande rouge, ça cause l'acidification du sang, et tout ce qui est aussi sucré, comme les sodas, les sirops, et en plus, si c'est sucré et gazeux comme le Coca-Cola, alors ça c'est encore pire. Một cái nguyên nhân khác nữa là do chúng ta nấu thức ăn, đặc biệt là rau xanh, chúng ta nấu quá chín và chúng ta sử dụng những cái loại mà cứng, chẳng hạn như bắp cải, gốc của cái bông cải xanh, vân vân, là những cái loại mà rau xanh mà nó cứng thì nó có canxi khá nhiều, và chúng ta nấu quá chín thành ra nó biến thành là vô cơ và cơ thể mình không có khả năng hấp thụ và đào thải hết, nó kết tủa lại. Alors une troisième cause vient du fait que nous mangeons des choses, des légumes qui sont un peu trop durs, par exemple du chou, et en particulier la partie dure du chou. Et si aussi nous faisons cuire trop longtemps, parce que plus on cuit longtemps, par exemple les haricots, les choux, cela provoque la calcification, c'est-à-dire que ça dégage du calcium. Voilà. Donc il ne faut pas manger des légumes trop durs et non plus des légumineuses trop bien cuites. Cái nguyên nhân nữa là do chúng ta sử dụng thức ăn hải sản hay là sữa bò. Tại vì cái sữa bò mình bị dụ, chứ thực ra sữa bò nó không có calcium. Cái sữa bò nó không có calcium thực sự, mà cái calcium mình bỏ trong đó là calcium vô cơ. Và cái chất nhờn, chất nhầy trong sữa bò nó làm cho cái máu của chúng ta nó bị đặc lại và cái thận nó không lọc được hết. Thành ra chúng ta bị nó kết tủa lại. Alors il y a une autre cause, ce sont les fruits de mer, parce que les fruits de mer contiennent pas mal de calcium. Ensuite, il ne faut pas se laisser leurrer par toutes les personnes qui nous disent que le lait, les produits laitiers contiennent du calcium et que c'est bon pour la santé. Parce que le calcium n'est pas forcément bon pour la santé. Et d'ailleurs, les produits laitiers n'en contiennent pas énormément. Et les produits laitiers sont un peu claireux, ça provoque des clairs dans l'organisme. Và thậm chí nó cũng do những cái bệnh nghề nghiệp, tức là những người nào mà thứ nhất là làm việc tiếp xúc với kim loại và kim loại nặng, thứ hai là những người nào mà làm ở cái tư thế đứng hay là ngồi kéo dài. Alors, il faut aussi éviter tout ce qui est métaux lourds. Alors les métaux lourds, ça provient de beaucoup de la pollution
et en particulier de la pollution dans les mers, les pollutions marines. Donc tous les poissons qui mangent, les gros poissons qui mangent les petits poissons, en fait, ils concentrent les métaux lourds. Et donc il faut éviter les poissons, les gros poissons. Ah, oui, et puis il y a la position aussi. Và dĩ nhiên nó cũng thường xảy ra những người lớn tuổi, tức là những người ít uống nước, mặc dù người ta không dư thừa cái calcium, cái muối khoáng, nhưng mà vì người ta uống không đủ nước, thành ra nó sẽ không đủ để đào thải ra, thành nó kết tổ lại. Oui. Alors il faut aussi beaucoup boire parce que l'eau chasse justement tous les sels qui ont tendance à se solidifier dans les reins. Et donc, si nous buvons beaucoup d'eau, les reins peuvent éliminer plus facilement. Như vậy thì đối với những đối tượng đó thì mình phải xem thử coi là vì chế độ ăn uống, vì chế độ sinh hoạt hay là vì nghề nghiệp, vì thói quen thì mình chuyển cái đó, tức là mình trị tận gốc cái bệnh chứ mình không có trị cái ngọn. Alors, il y a aussi les positions debout, les personnes qui travaillent longtemps en position debout sont très souvent ont une possibilité d'avoir des calculs parce que les calculs s'accumulent. Dĩ nhiên ở phương Tây này thì chúng ta không có được cái dây phổ qua, dây mối quản nhiều, thì mình cũng có thể thay thế bằng những cái thứ mà nó yếu hơn, chẳng hạn như là mình có cái ngọn om á, cái rau ngổ để mình nấu canh chua, mình có cái rau mùi tây giống như rau ngò tây á, nhưng mà ngò A của mình nó mỏng, nó nhạt hơn cái ngò tây, nó gọi tiếng tây nó là partial hay gì đó. Đó. Rồi mình có thể sử dụng cái lá mã đề. Thì đó là cái lá mã đề, thì những thứ đó là nó đầy dẫy xung quanh của mình. Alors, il y a aussi des plantes qui sont moins efficaces que le concombre amer, mais je vous les cite parce que le concombre amer, surtout le sauvage, on le trouve très difficilement et disons qu'en France, c'est pratiquement impossible d'en trouver. Alors, il y a une plante dont je ne connais pas le nom en français, c'est le ngor-homme, que nous utilisons dans notre cuisine assez couramment, mais je ne connais pas le nom français. Est-ce que quelqu'un connaît le nom français du ngor-homme? Non, en fait, le ngor-homme, c'est une sorte de persil, mais c'est vrai que ce n'est pas facile à trouver non plus en province. On en trouve dans les boutiques asiatiques, mais comme c'est en provenance de la Thaïlande ou de l'Asie, c'est assez difficile. Mais si un jour vous allez au marché et que vous demandez des légumes pour faire des soupes acides, vous pouvez acheter une botte et puis peut-être en congeler pour en garder. C'est vrai que c'est très bon pour le palais, mais comme nous venons d'étudier, d'apprendre avec Thaï, ça veut dire que là, dans ce cas-là, l'aliment devient médicament. Alors, il y a une autre plante qui est beaucoup plus facile à trouver, c'est le persil. Le persil est très bon pour les reins et le persil peut chasser les calculs. Il y a une autre plante que nous trouvons ici même, c'est le plantain. On en trouve un petit peu partout, dans les bois, dans les champs. C'est très facile en France à trouver. Voilà, le plantain c'est celui-là. Cái cách mình dùng cái lá mã đề là mình dùng như thế nào thưa thầy? Nở nó chừng 3 cây, 3 đến 5 cây tùy theo nó nhỏ hay nó to. Và chúng ta nếu mà nó có hoa cũng được, mà không có hoa thì nhổ cả rễ cả lá, xong rồi rửa sạch, xong rồi chúng ta lấy chừng 3 đến 5 cây, bỏ một ấm nước, cũng vậy cho khoảng chừng 1,5 lít đến 2 lít nước, nấu cho nó sôi rồi để liu 15 phút. Rồi đi xíu muối vào cho nó dễ uống. Alors, on utilise la plante entière, c'est-à-dire aussi bien les feuilles, les racines, les fleurs.
Vous voyez ici, là, c'est une plante qui pousse en indépendance, c'est-à-dire que c'est pas par buisson, donc il faut en prendre à peu près 4-5 et le faire cuire dans l'eau. Voilà. Avec, vous ajoutez un petit peu de sel. Trois plantes de plantain, bien lavées, bien rincées, dans 1 litre d'eau et décoction à feu doux pendant 15 minutes et on boit cette tisane. Mình cũng có thể là xay, mình có thể là cho vào máy xay sinh tố, rồi mình xay nước nó ra xong rồi mình bắt mình uống cũng được. On peut aussi prendre la plante crue, c'est-à-dire la faire comme ce que nous faisons ici, c'est-à-dire la réduire en poudre, en petits morceaux, et puis la boire comme nous buvons ici, la plante crue. Ah là, ça vous fait penser à une recette extra, c'est le pesto vert. Donc vous achetez, ou si vous avez au jardin du persil, plus du plantain, vous coupez très très fin et vous faites un pesto vert avec de l'huile et tout ça, et c'est très bon. Nhưng mà nó có cái ngò tây á, cái này là cái ngò tai. Cái ngò tây cái lá nó tròn và nó đậm hơn, nó xanh hơn. Coréen. Dạ có. Điều nãy con nói đó là ngò tây đó được rồi. Non, cái này là tây, c'est le persil. Cái thứ ba là Ça, c'est du cerfeuil. Donc en fait sur l'image c'est le persil frisé. Parce qu'il y a le persil plat et le persil frisé. Et le maître nous a montré une image avec le persil frisé. Lá nhỏ hơn, tròn hơn, đậm màu hơn, xanh đậm, trứng hơn. Đây. Voilà. Có cái nào khác không? Le syndrome de Raynaud, maux de tête après effort physique. Alors là, le syndrome de Raynaud, c'est un trouble de la circulation sanguine au niveau des doigts, je crois. Des doigts et des pieds. Cái này con biết nó tiếng Việt nó làm sao thì nó kêu bằng syndrome de Raynaud là nó đau ở trên cái nó tay với chân đó, cái máu nó không có chạy đều, nó tê. Cái hội chứng đó thật ra nó tức là do cái gì, tức là chúng ta cũng đã học rồi, tức là khi mà cái máu của mình nha, chúng ta nhớ là cái máu của mình nó mới di chuyển được, nó phải có cái khí lực mà cái khí lực này thì nó từ cái năng lượng của mình. Thành ra khi mà chúng ta phóng tâm ra ngoài nhiều quá, khi chúng ta không tập luyện, khi chúng ta không ăn uống để đủ cái năng lượng này, thì như vậy nó sẽ không đủ cái khí lực để đẩy máu nó đi. Thành ra máu, và đặc biệt khi chúng ta bị trời lạnh, bị nhúng nước lạnh hay bị trời lạnh thì nó lại đẩy ngược trở lại để đi vào bên trong để nó bảo vệ nội tạng. Thì nó tất cả những cái đầu ngón tay, ngón chân của chúng ta nó bị tím tái, nó bị đau, bị nhức, bị tê. Thì đó là lý do tại sao là mình phải thanh lọc ở trong để cho các cái mạch máu nó thông. Và trong khi thanh lọc như vậy đó thì mình phải vận động tập luyện từ cái hít thở, từ cái vận động, từ cái tập trung cái tâm ý của mình vào bên trong. En fait, c'est une sorte d'ischémie, c'est-à-dire que le sang ne peut pas circuler dans les vaisseaux, soit parce que les vaisseaux ont rétréci, soit parce qu'il y a un obstacle. Donc, pour soigner cela, il faut vraiment essayer de dégager les vaisseaux par différents moyens. Donc, le moyen le plus important, c'est Tanlap. C'est ce que nous faisons ici, c'est la purification. Et le deuxième moyen, c'est ce que nous faisons avec le Qigong, c'est la respiration. C'est essayer donc par la respiration de chasser tout ce qui bloque les vaisseaux. Et surtout, il faut éviter le froid.
parce que le froid fait se rétrécir les vaisseaux et le sang ne passe plus. Và có một cách nữa là chúng ta để gia tăng cái năng lượng bên trong cũng như làm giãn nở cái mạch máu của mình thì chúng ta có thể sử dụng gừng già mình nướng. Gừng già mình đập nó mỏng ra xong mình nướng. Thứ hai là sả, đúng vậy, lấy nguyên cái sả đập dập. Rồi sau đó thì mình sẽ nấu cho nó vừa sôi lên để cho tất cả những cái đó nó ra. Khi mà nó sôi lên rồi thì mình cho thêm bột quế, cho thêm bột quế, cho thêm đường vàng, rồi sau đó là mình cho vào cái bình cách nhiệt của mình. Đấy, chẳng hạn như mình lấy 1 lít nước, 1 lít nước thì mình cho khoảng 3 tép sả, 1 củ gừng và khoảng 3 ngón tay, khoảng 2 thìa canh đường vàng và khoảng nửa thìa cà phê muối. Thì như vậy là mình nấu nó lên khoảng chừng 10 phút sau khi nó sôi. Sau khi nó sôi xong thì mình cho vào khoảng 2 muỗng cà phê bột quế. Rồi quay đều cho vào cái bình cách nhiệt để đó. Khi nào mình uống đó, thì mình chỉ lấy ra khoảng chừng 100 cho tới 200 ml là tối đa, tùy theo ban ngày hay buổi tối. Nếu ban ngày thì 100 ml, buổi chiều, buổi tối hay buổi sáng sớm là có thể lên tới 200 ml, đặc biệt vào mùa đông. Và khi mà chúng ta chế cái nước ấm trong bình cách nhiệt ra cái ly á, thì mình có thể thêm từ 10 cho tới 30 ml rượu vodka. Rượu vodka tức là rượu từ 25 cho tới 40 độ. Tùy theo cái người đó, cái nồng độ của người đó nhẹ hay mạnh. Nếu nhẹ thì mình chỉ cho chừng 10 ml, tức là 2 muỗng cà phê thôi. Còn cái người đó bị nặng hay là cái khả năng dung chứa cái rượu nó mạnh hơn, nhiều hơn thì chúng ta cho tới 30 ml. Đấy, thì như vậy là chúng ta cứ uống một ngày 3 cho tới 4 lần. Thì cái công thức này cũng sử dụng cho những người mà bị chấn thương, bị tai nạn chấn thương, những cái mạch máu nó bị tụ động lại, nó bế tắc. Tất cả những người mà bị đánh, chẳng hạn như đánh bốc hay là đánh gì, bị tai nạn, bị chấn thương, bị bế tắc đó, thì chúng ta sử dụng công thức này thì nó khai thông, nhưng mà chúng ta không lạm dụng nó quá. Ok, không có lạm dụng nó quá. Alors, pour le syndrome de Raynaud, c'est-à-dire les troubles de la circulation sanguine au niveau des doigts des mains et des doigts de pied, c'est une maladie qu'on appelle une maladie yin, c'est-à-dire due au froid. Donc ce qu'il faut faire, c'est réchauffer. Alors pour réchauffer, il faut d'abord de l'eau chaude, donc de l'eau bouillante, et dans cette eau, pour 1 litre d'eau, nous allons mettre 3 grains de citronnelle, un morceau de gingembre grand comme 3 doigts, 3 cuillères à soupe de sucre brun, une demi-cuillère à café de sel. Le gingembre, ce serait mieux de le faire, de le chauffer avant. Et il faut mettre aussi un petit peu de cannelle, 2 cuillères à café de cannelle. On chauffe le tout et pour 1 litre d'eau, et on boit, on met dans un thermos, enfin dans une bouteille isolante, et on boit 3 à 4 fois par jour. Le jour, on en boit 100 ml et le soir, 200 ml. Et surtout l'hiver, la quantité peut être un peu augmentée. Et si vous supportez le vin d'alcool un peu fort, vous pouvez rajouter du vodka, 10 à 30 ml de vodka pour 1 litre d'eau.
Alors, ce remède, il est aussi bon pour les blessures, pour les joueurs, pour les boxeurs, par exemple, quand ils ressentent un gros coup, ils ont un gros bleu, ça, c'est valable aussi. Alors, la question suivante, c'est quel conseil pour l'adénome prostatique? Adénome prostatique là, cái tuyến tiền liệt bị sưng, bị lớn ra. Thì cái bệnh tuyến tiền liệt nó khá phổ biến ngày nay cho nam giới, thì nó cũng giống như là cái ung thư vú, ung thư tử cung, ung thư buồng trứng của phụ nữ gì đó. Tại vì chúng ta biết rằng trị cái ngọn thì nó không khó, trị cái ngọn thì nó không khó, nhưng mà để trị cái gốc thì chúng ta phải hiểu cái nguyên nhân là chuyển hóa nó thành gốc của nó, thì chúng ta mới có thể thoát nó được dễ dàng, và không riêng cái bệnh đó mà cho tất cả những bệnh khác cũng vậy. Alors, c'est une maladie qui est très courante chez les hommes, et d'habitude on le traite pas à la racine, mais on le traite sur la cime. Et normalement, il faudrait pouvoir traiter à la racine, c'est-à-dire faire de la prévention. Thì trị cái ngọn của nó bằng cách chúng ta sử dụng cái vỏ trắng của dưa hấu. Tức là trái dưa hấu chúng ta chỉ cạo chứ không có gọt nha, cạo sơ cái lớp vỏ xanh mỏng bên ngoài bỏ đi. Trong trường hợp nếu chúng ta biết cái trái dưa hấu đó là trái organic thì mình chẳng cần phải cạo cái lớp vỏ xanh đó, mình để nguyên như vậy, mình rửa sạch rồi mình chỉ cắt nó nhỏ ra, bỏ máy xay sinh tố xay chung với dưa leo, tỷ lệ 2 phần dưa hấu 1 phần dưa leo. Hay dưa hấu còn nguyên vỏ, dưa hấu còn nguyên vỏ, 2 phần dưa hấu 1 phần dưa leo, rồi cho tí xíu nước và xay đến uống thôi. Donc, pour traiter une fois que la maladie est constatée, c'est-à-dire que ce n'est pas de la prévention, on utilise le pastèque. Alors, de préférence, du pastèque bio. Si c'est bio, vous n'avez pas besoin d'enlever la peau verte. Vous pouvez utiliser tout ce qui est vert et blanc. Mais si ce n'est pas bio, il faut enlever la peau verte et n'utiliser que le blanc. Et donc, il faut utiliser 2 parts de pastèque et 1 part de concombre. Mixer. Et il faut mixer ensemble. Rồi thì một ngày 2 tới 3 ly. Và mỗi ngày phải 2-3 ly, tức là 500 cho tới 750 ml đó. Alors, il faut utiliser à peu près 500 à 700 ml de cette eau-là par jour, c'est-à-dire 2 à 3 verres. Rồi cái thứ hai là chúng ta sử dụng cái động tác mà mình thường làm sau mỗi lúc mình ngồi bình yên hay lúc mình tập thể dục, tức là chúng ta xoa các cái ngón tay của mình, xoa các ngón tay của mình, đặc biệt là ngón trỏ và ngón giữa, ngón trỏ và ngón giữa. Sau đó thì chúng ta sẽ vuốt dọc cái sống mũi của mình cho tới cái chóp mũi. Cái chóp mũi nó nằm ngay chỗ này nè, hơi mấy dưới đây tí xíu. Rồi cái thứ hai là chúng ta vuốt cái môi trên, vuốt cái môi trên. Thì cái động tác này mình cũng đã có trong cái động tác xoa mặt của mình đó, nhưng mà đối với những bệnh nhân này thì làm mạnh hơn và nhiều lần hơn, một ngày 2-3 lần. Và cái điểm thứ ba quan trọng nhất là cái mí mắt dưới, vuốt từ trong ra ngoài cái mí mắt dưới. Alors maintenant on passe au massage.
il faut masser les bouts des doigts, et en particulier le pouce et le majeur. On masse aussi l'arête du nez jusqu'à la pointe du nez. Ensuite, le troisième point de massage, c'est la lèvre supérieure. Le quatrième point de massage, c'est la paupière inférieure, de l'intérieur jusqu'à l'extérieur. C'est-à-dire depuis l'arête du nez jusque vers les tempes. Rồi, thì đó là cái cuốn và cái tập luyện. Bây giờ tới cái ăn. Cái ăn thì mình lấy cái hạt nhân ở bên trong thôi nha, của hạt bí. Ở bên này thì ta có bán sẵn đó, tức là cái hạt bí người ta bóc cái vỏ ở ngoài đi thì cái ruột ở trong nó màu xanh xanh. Và cố gắng ăn cái hạt mà nó còn sống, nó chưa có ra. Mỗi một ngày ít nhất là 2 muỗng cà phê, 2 muỗng cà phê hạt bí, nhân hạt bí. Alors, on peut aussi utiliser les graines de citrouille, mais pas ce qui est dur à l'extérieur, hein, seulement l'intérieur. La graine de citrouille décortiquée. Donc 2 cuillères à café par jour de graines de citrouille décortiquées. Cru. Rồi cái kế tiếp nữa là trong trường hợp mà bị nặng, tức là nó đã bắt đầu nó chuyển sang cái bất thường, mình gọi là ung thư tiền liệt tuyến đó, thì cũng may mắn là cái này nó phát triển khá chậm. Cái ung thư tiền liệt tuyến nó phát triển khá chậm thì chúng ta có thể dùng thêm cái sản phẩm, mà hiện nay thì chúng ta cũng có khá nhiều cái sản phẩm này, 2-3 loại khác nhau. Nó chiết xuất từ cái bông của cây cỏ dừa, cái tên của nó là Sortamella. Si l'adénome s'aggrave et il devient un cancer, on peut utiliser quelque chose d'un peu plus dur, c'est-à-dire la fleur de cocotier, de palmier. C'est cette fleur de palmier, comment on l'utilise? Il y a deux thầy. Và phải làm sao ăn thành ra được fleur de palmier là nó làm sao? Nó làm sao được ngọt không? Trong cái con nhọn đó, trong cái con nhọn hay là trong này đó. Ah, voilà. Voilà. Vous regardez sur l'écran, là, c'est le saut palmetto, ça c'est en anglais, et c'est déjà tout préparé. Thì cái này với cái đời sống bình thường á, thì chúng ta biết rằng mình sẽ phải cố gắng. Đối với những người nào mà chúng ta thấy rằng nếu mà chúng ta giảm thiểu càng sớm càng tốt, đặc biệt là từ cái tuổi 45-50 trở lên thì nó sẽ rất là high risk, tức là nó sẽ có cái xác suất phát triển khá nhanh. Vậy thì cái thứ nhất là về cái chế độ ăn uống là chúng ta giảm thiểu tối đa những cái sản phẩm động vật, bởi vì sản phẩm động vật kể cả sữa ngày nay nó dùng kích thích tố nhiều quá. Nó dùng kích thích tố nhiều quá. Và cái thứ hai, ngay cả rau củ, sản phẩm thực vật ngày nay nó cũng dùng kích thích tố tăng trưởng nhiều quá, thì đó là một cái nguyên nhân gây hết tất cả những cái bệnh này. Alors, disons qu'en prévention, il faudrait éviter la viande et même les légumes, il faut de préférence les utiliser bio pour éviter tous les additifs. Cái thứ hai nữa là chẳng hạn như trong cái đời sống tình dục mà nó không được thoải mái, nó không có cân bằng thì nó cũng sẽ bị bế tắc. Tất cả những cái dịch, từ những cái dịch của xung quanh cái khu vực của cái testing, tức là của cái cơ quan sinh dục nam á, thì nó sẽ bị tụ động lại và nó sẽ kích hoạt, nó sẽ làm tụ động dồn xuống ở dưới cái tuyến tiền liệt này. Alors, il y a aussi une cause qui est assez courante, c'est quand la vie sexuelle n'est pas
très bonne. Il y a des... Ça cause des dépressions, des choses qui vont mal, dans des blocages, dans les organes sexuels, aussi bien au niveau des testicules que de la prostate. Một cái nữa là cái quần xì, cái quần nhỏ, tức là ngày nay thì chúng ta mang nó quá chặt, nó quá lâu, đặc biệt là những người làm văn phòng hay là những người làm cái tư thế ngồi quá lâu, quá nhiều thì đó cũng là một cái nó gây cản trở bế tắc. Alors il ne faut pas porter de slip trop serré parce que ça bloque, ça crée des blocages. Và cái kế tiếp nữa là cái sự thiếu vận động do cái chế độ sinh hoạt cũng như là do cái nghề nghiệp của mình. Et le fait de rester longtemps immobile, assis, ça aussi c'est très mauvais. Cái vấn đề Covid đó thầy, không biết mình chữa cách nào, và thí dụ như bị chích thuốc ngừa đó thì có những cái triệu chứng gì sao mình có thể mình ngừa được không? Thế là có nhiều người không có hiểu cái dạng Covid ngắn, Covid dài, rồi chích ngừa đó Thì cái này là thầy đã có rất nhiều cái bài pháp thoại cho các cái cộng đồng ở Việt Nam, kể cả cho cái tọa đàm cho Bộ Y tế rồi. Thì như vậy là mình đã nói là tức là mình đã rất là sai lầm trong cái sinh hoạt của mình. Tức là nếu mà chúng ta sống đúng theo cái cách mà mình được hướng dẫn đây thì mình chả cần phải chích cái gì cả. En fait, si nous suivons le schéma qui est au tableau, là, on n'a même pas besoin de vaccination, de protection, quoi que ce soit. Thì cái này là đáng lẽ là mình sẽ đã nói chiều nay trong cái phần đầu trước cái nguyên tắc trị liệu rồi, nhưng mà nó quá chi tiết thì thành ra mình sẽ đi qua sau cái ngày thứ tư để mình xong cái chu kỳ số 3 là mình sẽ đi lại cái nguyên tắc này. Nous allons revoir ce problème-là dans les prochains jours. Thì mình nên nhớ là ngay cả cái chích ngừa nó cũng phải dựa trên cái hệ miễn dịch tự nhiên. Nó có những cái hàng rào bảo vệ tự nhiên mà trong cơ thể mình nó có quá nhiều cái hàng rào bảo vệ tự nhiên mà mình lại không gìn giữ nó. Giống như bây giờ mình muốn xây một cái nhà lên 5-7 tầng mà cái nền tảng, cái foundation ở dưới mình không có chịu thiết lập, mình không có chịu làm cho nó chỉnh chuẩn, thì như vậy mình càng xây nó lên cao bao nhiêu nó càng nguy hiểm bấy nhiêu. Thì cái đó là cái vấn đề sai lầm hiện nay của chúng ta. En fait, nous avons une protection naturelle. Il suffit de la mettre en route. Et le problème, c'est que nous ne savons pas comment faire. Et le problème aussi, c'est que nous accumulons des erreurs. Thì cái này để ngày thứ tư, ngày thứ năm đi mình sẽ phân tích kỹ và mình sẽ ứng dụng không riêng cho cái Covid này mà cho hết tất cả những bệnh, cho tất cả những cái bệnh. Alors le quatrième ou le cinquième jour, je vais vous parler de cette protection naturelle, comment nous prévenir des maladies, non pas seulement de la Covid, mais de toutes les maladies en général. Alors, j'ai un kyste à la main gauche et depuis, je ne peux plus faire d'efforts et porter des choses lourdes. D'après la chirurgienne de l'Institut de la main à Paris, je dois me faire opérer. Est-ce que vous pensez que qu'on peut faire autrement? Là, này có cái kyst là cái cục bướu vậy đó ở trên cái tay trái. Thì không biết coi bây giờ người ta biểu phải mổ, nhưng mà bạn muốn làm sao phải mổ, thì thầy có cái ý kiến nào không? Thì cái này mình cũng đã nói chiều nay, mình đã liên tục mình đã giải thích cái cơ chế là gì. Khi mà cái nhận thức sai lầm, cái cách sống sai lầm của mình thì tất cả những cái thể năng lượng thể mình nó sẽ rớt xuống dần, nó sẽ kết tổ xuống dần.
Vậy thì cái mà mình đang học, cái mình đang thực tập đây, tức là mình chuyển nó ngược lại và trả nó về với đúng như nó đang là, đúng như tự nhiên. Vậy thôi. Vậy thì lâu nay là mình để những cái chất khí, chất dịch nó kết tủa xuống, rồi cái cơ bắp của mình cũng phải không vận động tập luyện, nó cứng lại. Vậy thì bây giờ là mình vận động tập luyện nè, mình giải cho nó thông nè, mình hít thở, mình buông xả, tức là mình đang sống sai lầm theo cái kiểu bên này. Vậy thì bây giờ mình đang chuyển ngược lại theo cái thuận tự nhiên và cái đúng tỷ lệ, thì đó là cái cách, chứ mình không thể cứ cắt, cứ gọt, tức là cái trị trên cái ngọn ấy. Alors en fait, la chirurgie consiste à couper la cime de l'arbre, alors qu'en fait, ce qu'il faudrait faire, c'est traiter à la racine. Et pour traiter à la racine, il suffit de suivre le schéma que vous avez devant vous. Tout ce qui est à gauche, c'est ce qui est mauvais, et ce qui est à droite, c'est ce qu'il faut faire. C'est-à-dire que tous les éléments solides, il faut essayer de diminuer la dose et augmenter le liquide, ensuite tout ce qui est éléments vent, gaz, et ensuite l'énergie. C'est-à-dire qu'il faut moins manger de liquide, plus boire d'eau et ce que nous buvons ici. Il faut bien respirer et faire du Qigong, ça c'est le 3e niveau, et ensuite il faut utiliser notre énergie. Voilà. Et donc il faut suivre l'inverse de ce qui a provoqué le kyste et tous les blocages en général, et donc il faut suivre le schéma de droite. Rồi thì cụ thể tức là mình làm cái gì? Tức là mình sử dụng ngải cứu, mình sử dụng những cái thứ gì, gừng, rượu, quế, hay là những cái thứ gì nó nóng đó. Voilà, donc il faut utiliser tout ce qui est yang, c'est-à-dire faire du moksha, utiliser l'énergie de l'armoise, utiliser aussi du gingembre, du couet, c'est de la cannelle, et tout ça, peut-être dans du vin, la cannelle dans du vin, le gingembre dans du vin. Et donc ça, c'est pour chauffer l'endroit directement. Thì đây là mình thấy cái ví dụ đây, tức là mình đang sống sai, đang nhận thức sai, thì như vậy là cái năng lượng của mình nó ít và nó đã bị chuyển qua cái trạng thái thô rồi, thấy không? Vậy thì bây giờ là mình dùng cái sức nóng, tức là mình cung cấp thêm cho nó cái năng lượng, rồi mình massage, mình xoa bóp để làm cho nó lưu chuyển. Vậy thì mình sẽ đẩy nó ngược lại, tức là bây giờ nó đang thiếu, cái này nó thiếu, cái này nó thừa, thấy không? Vậy thì giờ mình sẽ cung cấp thêm cái sức nóng, mình sẽ cung cấp thêm sức nóng, mình sẽ cung cấp thêm cái sự di chuyển. Sự di chuyển nó bằng cái gì? Bằng cách massage, bằng cách vận động tập luyện, massage ngay tại chỗ đó và vận động tập luyện nguyên cả cái khu vực đó. Vậy thì ngoài cái vận động bên ngoài để tạo ra sức nóng, ngoài cái hơi nóng bằng ngải cứu, bằng sạch, bằng gừng, bằng quế, bằng rượu, thì ở bên trong cái sự chú tâm của mình cũng là một cái năng lượng. Vậy thì đó là cách để chúng ta chuyển ngược nó lại, trả nó về đúng vậy thôi. Donc on se base sur le schéma de gauche. On voit là que nous manquons d'énergie, donc il faut un supplément d'énergie, et pour supplémenter en énergie, il faut utiliser donc le massage. Le massage apporte de l'énergie, et vous pouvez masser l'endroit même, c'est-à-dire sur le kyste, mais vous pouvez masser aussi tout le bras, puisque là il s'agit d'un kyste sur la main, donc on peut masser tout le bras et toute la main, mais en particulier à l'endroit précis du kyste. Thầy dùng ngải cứu, gừng kia là mình ngâm trong rượu mà thầy mình dùng để massage hay là như thế nào? Nó có hai cách mà mình làm nhanh là mình làm khô như cái điếu ngải mình đốt, hoặc là cái cách mà mình làm chậm, tức là mình giả nát thế, mình bỏ trong rượu thì nó sẽ thấm từ từ và mình phải bó nó lâu hơn. Cái kia là chẳng hạn như mình chỉ 10-15 phút một chu kỳ thôi, đúng không? Còn cái ngâm rượu mà mình bó chặt vào
Có mình cho ít rượu đó, mình bó chặt nó vào thì qua đêm khoảng chừng được 5-6 tiếng, đặc biệt là buổi tối là trời lạnh, trời âm thì nó co thấp, nó bị thiếu thì mình cung cấp thì nó năng lượng cho nó. Alors, il y a deux manières, deux voies. La voie rapide, c'est le moxa, c'est-à-dire qu'on utilise un bâtonnet d'armoise, on brûle ce bâtonnet et on l'approche du Christ pour lui donner l'énergie, d'abord de la plante armoise, et ensuite l'énergie du feu, l'énergie du feu qui brûle sur l'armoise. Qui fait circuler en fait. La moxibution, c'est une façon de faire pénétrer de la chaleur qui parcourt bien sûr la zone, mais aussi qui circule dans les méridiens et les vaisseaux pour faire circuler. Et chaque cycle de chauffage par le moxa ne doit pas dépasser 15 minutes, un peu moins de 15 minutes sur la zone. Alors ça, c'était la voie rapide. Il y a une voie qui est un peu moins rapide, on peut parler de la voie lente. C'est l'utilisation toujours de produits yang, le gingembre, la cannelle. Alors pour cela, nous les mettons dans du vin et on les laisse macérer dans le vin et ensuite on utilise ces produits macérés pour faire une sorte de cataplasme que l'on met sur le kyste même. Et ça, disons que c'est moins rapide que le moxa, mais les deux méthodes sont complémentaires. Rượu trắng hay là rượu? Rượu cái nồng độ càng cao bao nhiêu thì nó sẽ lấy được cái dược liệu ra nhiều bấy nhiêu. Thì cái độ nào là cái nồng độ cao nhất ở tùy đất nước, chẳng hạn như ở đây chỉ có 40 độ thôi, ở Việt Nam nó được 6-7 độ, có nơi nó được 90. Alors ça dépend pour l'alcool. Si vous êtes ici, donc vous utilisez ce que vous trouvez ici et ce que vous trouvez avec le taux d'alcool le plus élevé. Voilà, c'est pour ça tout à l'heure on avait parlé de vodka, mais on peut utiliser un autre alcool, mais le plus élevé, de l'eau de vie. Et au Vietnam, on peut utiliser de l'alcool de riz, par exemple. Au Vietnam, on peut trouver de l'alcool de riz à 60-70 degrés. Alors qu'ici, en général, 40 degrés, c'est déjà beau. On fait macérer la plante et on le met sur Alors il y a d'autres questions, mais je crois qu'il y a des séances de questions-réponses un peu tous les jours, c'est ça? Oui, tous les soirs. Donc les autres questions sont remises à demain, après-demain.